Như trên video thì mình đang di chuyển trên một con đường ven biển thuộc huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa. Thì con đường này cũng chính là con đường dẫn ra quốc lộ 1A, di chuyển về hướng Phan Thiết, đi thẳng về Sài Gòn. Thì ngày hôm nay là ngày thứ ba của cái hành trình 1920 cây của mình. Thì thời tiết rất là trong lành và nắng rất là đẹp. Ở đoạn quốc lộ 1A thì đường cũng khá là thông thoáng, mình cũng có thể di chuyển nhanh hơn, lượt đi rất là nhiều.